mình đi cuồng sau hố đây cuồng cặp bốt rồi lắm. Wow. Đi ơi. Đi là trăm ở đây ấy. Ô, là trăm ở đây nó. Hello hôn. Đi cặp bốt nghe đây, cặp bốt đuông chết. Hello. Mò cặp bốt á. Ôi hố à. Bye bye. Nè. Nó có đàm của miên. Của miên nè, một mì. Mì đạp ấy mì. Nó có đấy mà cái đam. Đừng thong. Nó mẹ hốp hả? Đam mà lô mớn. Cặp bốt lâu cho 6 cái nam mà bằng lô mơn ở kia mà mơn lái rồi tổ hàng muốn đây này thêm nữa thấy không? Bye bye.